Sách có ghi là khi hai bên cùng đồng cảm với nhau thì lúc đó tình yêu sẽ tự tìm ra. Tình yêu của anh là mãi mãi. Sài Gòn Hà Nội anh chạy dài, khoảng cách địa lý chưa cho có bao xa. Chạo dòng núi lửa thì anh cũng lao qua. Đất nước Việt Nam nơi tôi được sinh ra, yêu luôn cả đất nước và thanh xuân của tôi, đua ai đồng ngoại không phải bản quốc, nên luật pháp của Việt Nam không được cập đến vấn đề đó. Tự lập một bàn lĩnh thổ mạnh hơn, nhỏ hơn tất cả các anh. Em lên đường đừng có báo.